cho các bạn nữ. Hôm nay thì chia sẻ là cơm gia đình 3 món, đó là món thịt kho hột vịt và món tàu hũ xào xả ớt, và món thứ ba là món canh cải nồng với lại nấu với cá lóc. Tại sao Trang lại chia sẻ những cái món mà Trang nghĩ là rất là khá, nghĩa là rất là quen thuộc với các bạn. Tại vì Trang nghĩ là cùng là một món ăn nhưng mà các công thức, cách thức nấu của mỗi người khác nhau, thì thường ta có câu là 9 người 10 ý mà. Thì giờ Trang chia sẻ mà cách của Trang, biết đâu thì các bạn hợp gu với Trang thì sao, hoặc là các bạn thấy là cái cách của Trang nó đơn giản, các bạn có thể áp dụng, thì Trang chia sẻ với các bạn. Bây giờ Trang không nói nhiều nữa, Trang bắt tay vào làm thôi. Thì nguyên liệu cho 3 món này thì món thịt kho hột vịt tất nhiên là phải có thịt ba gọi. Thịt ba gọi này thì các bạn khi mà các bạn mua đó, bạn cũng lựa cái phần nạc và phần mỡ nó vừa đủ, nó vừa đều với nhau để cho nó ngon. Cái phần thịt này thì Trang đã trần sơ qua cái nước sôi rồi đó mọi người thấy tưởng là không có Trang luộc đâu, nghĩa là nấu nước sôi rồi Trang tắt bếp và Trang để thịt vô thì vớt ra, và tự nhiên là phải có trứng rồi nè, trứng vịt. Rồi món tàu hũ xào xả ớt thì các bạn chuẩn bị cho Trang là 2 miếng tàu hũ trắng, tại vì Trang muốn là mình xài tàu hũ trắng thì mình tự chiên, mình cảm thấy là ngon hơn, tại vì khi mình sử dụng dầu ở nhà mọi người mình an tâm hơn. Thì tất nhiên là phải có sả đây thì Trang đã chuẩn bị đây là sả cho nó sắc khúc nè, còn đây là Trang đập chặt ra, xong đó Trang sắc phân nhỏ mỏng. Rồi đây thì tiếp theo là món canh cải nồng nấu với lại cá lóc, thì tất nhiên phải chuẩn bị cá lóc và canh cải nồng với lại hành lá cho một miếng gừng, và chuẩn bị có ớt nữa mọi người. Rồi phần gia vị thì các bạn chuẩn bị cho Trang đó là có muối nè, có tiêu, bột ngọt, hạt nêm, nước mắm và đường. Rất là đơn giản mọi người. Và dĩ nhiên là thịt kho hột vịt các bạn đừng quên là nước dừa tươi nha mọi người. Thì cũng tùy thôi, có người thì xài nước lã, thì tùy về sở thích của mọi người thôi. Rồi bây giờ Trang bắt tay vào làm nha mọi người. Bây giờ Trang sẽ ướp cái phần thịt kho, thì để mình có thời gian để cho nó ngấm. Đây bây giờ thịt nha, thịt thì ở đây thì các bạn Trang đã đập đây dùng cối, các bạn Trang đập tỏi với lại ớt rồi đây, ớt đỏ nha mọi người, các bạn nên xài ớt đỏ. Đây Trang cho cái phần thịt vào một cái tỏi ớt này, Trang đã bóc, Trang đã đập dập nó. Bây giờ Trang sẽ cho đường vô. Các bạn ơi, khi mà các bạn kho thịt á, nếu mà các bạn kho bằng nước dừa đó thì cái lượng đường mà các bạn nêm á, thì ít đi nha, hoặc là khi mà các bạn làm nước lã thì các bạn nêm đường nhiều chút xíu, tại vì trong cái nước dừa nó có chất ngọt rồi. Mình nêm đường đây như 1 muỗng cà phê. Tiếp theo là cho muối thì Trang cho cái muỗng cà phê nhỏ là Trang cho 2 muỗng. Trang xài muối ngọt cho mọi người, cho mọi người biết hiểu ý Trang rồi ha. Rồi bột ngọt Axingon Trang cho được 1 muỗng cà phê. Nước mắm ngon, Chị cho 1 muỗng canh.
cái phần thịt này thì Trang chỉ làm có nửa ký thôi, tại vì quay clip cho mọi người xong rồi Trang ăn luôn nên Trang không có làm nhiều. Rồi các bạn ơi, chắc là nhiều bạn sẽ có thắc mắc giống như Trang là tại làm sao mà để khi mình kho thịt, cái nồi kho thịt làm sao để cho cái nước nó trong thì nó ngon, nhìn nó đẹp mắt, nó ngon đó mọi người. Thì Trang nghĩ chắc có nhiều cách, nhưng mà thật ra thì bản thân Trang thì biết 2 cách. Một cách làm bình thường mà Tết mà Trang ở dưới quê mà kho một cái nồi lớn để mà cả gia đình ăn thì thường khi mà ướp xong như vậy nè mọi người, thì trong một cái thau hoặc là trong một cái son lớn thì nhà Trang mới đem đi phơi nắng, phơi khoảng 2 tiếng, tiếng rưỡi đến 2 tiếng như vậy thì khi kho thì nước nó trong. Còn mà Trang biết thêm một cách nữa mà khi mà nếu mà các bạn không thích phơi nắng thì đó là cho các bạn dắt ví dụ như từ 1,5 kg 2 kg trở lên, các bạn cho một trái chanh vào cái phần mà mình ướp một phần. Ở đây Trang làm nửa ký thịt ba gọi thì Trang sẽ cho nửa trái chanh. Khi mà các bạn làm ớt đỏ đó thì các bạn thấy được là cái màu ớt nó sẽ tăng thêm cái miếng ba gọi chúng ta được cái màu đỏ, nhìn nó rất là đẹp. Bây giờ thì Trang sẽ cho cái nước màu, và nước màu này là nước màu Trang Thắng, thì các bạn thấy không, nó sệt rất là đẹp. Nhìn đây cái nồi nó thủy cưng. Rồi cái chảo này nè Trang mua để dành Trang làm món nước màu, hoặc là mỗi lần mà mình muốn ăn kho khô mà ăn cháo trắng thì Trang sẽ dùng cái chảo nhỏ này. Rồi Trang sẽ để cái phần ba loại này phần ướp này trong vòng nửa tiếng ha. Rồi Trang sẽ để qua một bên nửa tiếng. Đây, qua một nửa tiếng. Tiếp theo thì Trang sẽ xắt ra đậu hũ nhỏ nhỏ ra để Trang chiên nha mọi người. Trang sắp dạng hột lựu mà nó nhỏ nhỏ như vậy nè, ăn cái gì đó nhỏ nhỏ. Và bây giờ là Trang sẽ tiếp theo chuẩn bị cho cái phần canh của Trang. Bây giờ ha các bạn nha, cá này thì Trang nói trước đó là Trang đã luộc rồi. Bây giờ Trang sẽ lấy xương ra, Trang lấy cái phần thịt ra nha mọi người. Bây giờ Trang lấy xương nè. Khi mà Trang đã lấy thịt cá ra, cái phần thịt của cá ra rồi thì bây giờ Trang để đây, một lát Trang sẽ nấu canh. Nhưng cái xương thì Trang cũng không bỏ nha mọi người. Cái xương một lát Trang sẽ lấy để nấu cái nước lèo để nấu canh. Mình nấu với nước lã là nước lèo đó mọi người. Đây ha, giờ Trang để đây. Bây giờ Trang chuẩn bị cái phần cải. Cải thì đây cái nào Trang sắc để bỏ vào cái canh. Bình thường với mọi người thường thì ăn cái sắc tùy nha mọi người, có người sắc dài chút xíu, nhưng mà riêng Trang không có thích ăn mà kiểu mà nhiều khi nó bị thường cải, mọi người ăn bị dính răng hay da đó. Thì bây giờ Trang sẽ sắc theo kiểu hơi nhỏ xíu thôi đó nha. Trang cũng sắc xong các bạn cũng chia cái phần đầu như vậy nha, tại vì phần đầu như vậy nè thì nó gọi là nó sẽ lâu chín hơn chút xíu, nên là mình để riêng cho một phần, để lát cái gì khi mình bỏ vô cái nước sôi mình bỏ vô phần đầu cải trước, xong mà mình bỏ phần lá vô sau. Rồi sao rồi Trang sắc cái phần cải xong rồi thì bây giờ Trang sẽ hành. Cái hành lá này là để mà khi mà các bạn nấu canh xong hết rồi đó bạn, mọi người nghĩ là mình nêm xong hết các bạn bỏ hành lá vô, cái hành lá tăng lên cái vị thơm và vị ngọt dịu nhẹ cho cái nồi canh của chúng ta. Trang sắc nha, sắc lựu nha. Chậm lại chút xíu.
cái hành này đó mọi người, Trang sẽ sử dụng những cái đầu hành để dành một lát. Trang sẽ xào với lại tàu hũ xào xả ớt đó mọi người. Trang chỉ xài đầu hành thôi. Trang để trong đây luôn rồi. Củ hành này thì Trang cũng sắp ra. Trang xài những củ dành cho xào tàu hũ. Rồi xào xả ớt không á thì khi các bạn nhìn vào cái nồi cái phần đậu hũ xào xả ớt thì các bạn thấy nó bị đơn điệu, nó không có màu, nên Trang chỉ sạch cái phần ớt này xào chung nó đẹp. Còn mà ai ăn cay không được thì khỏi cần xào. Trang ăn cay được nhưng mà Trang thích để cái phần ớt này nè. Xíu xíu làm cho to rồi bây giờ Trang sẽ bắt tay vào chế biến món tàu hũ xào và món canh. Cái phần kho này thì đợi cho nó thấm và chúng ta sẽ kho sau nha. Rồi bắt tay vào làm thôi. Rồi bây giờ mình bắt lửa lên xào ớt mọi người, để chảo nóng chút xíu, chúng ta cho dầu vào. Lửa chút xíu. Rồi chảo nóng chúng ta cho dầu vào. Rồi chúng ta bỏ sả sắc vào trước cho mọi người. Đấy. Sau khi bỏ sả sắc xong chúng ta bỏ tỏi vào. Đây, phần này tỏi băm. Và khi nào mà thấy là sả nó vàng chút xíu thì chúng ta cho phần nước sốt vào. Cho phần nước sốt vào, cho hết phần nước sốt vào. Rồi các bạn tiếp tục cho xả đây, cây này vào đây. Xào lên. Xả lửa tốt xuống. Rồi tiếp tục chúng ta cho đậu hũ vào. Tiết kiệm nước sốt. Rồi bạn xào lên. Rồi. Trang đứng ở ngoài này Trang thấy là rất là thơm. Đấy. Các bạn cho phần củ hành vào trước này. Hành. Và phần ớt vào. Rồi tiếp theo là chúng ta cuối cùng chúng ta bỏ đầu hành vào mọi người. Và để nha, chị nào mà bạn thấy tàu hũ nó thấm hết cái nước sốt, bạn xào cho nó thấm thì là thấm rồi thì chúng ta mới tắt lửa. Cũng như là củ hành nó phải chín nhẹ chút xíu. Rồi các bạn thấy không? Màu óng ánh rất đẹp. Sau khi mà chúng ta đảo được 3 phút thì các bạn tắt bếp cho mọi người. Cái này là phần cũng như nước sốt thì nó đã thấm vào những cái cục đậu hũ rồi mọi người. Rồi để bắt bếp. Rồi chúng ta đợi cho nó nguội hẳn đi rồi chúng ta hãy cho ra dĩa cho mọi người. Thì ở đây á, Trang có chuẩn bị là dĩa thì Trang đã chuẩn bị là cho nó đẹp mắt là Trang đã
cái cải xanh Trang đã sắp trên cái dĩa rồi, chúng mình sẽ đổ phần đậu hũ lên cho nó đẹp. Cũng như là một lát mình sẽ ăn mình sẽ gói đậu hũ với lại gói vào trong cái cải mình ăn. Sau khi cái món xào rồi thì Trang sẽ bắt tay vào làm cái món canh và kho luôn. Bây giờ Trang bắt bên đây là nồi nước canh, bên đây là nồi nước dừa, và Trang đợi cho nó sôi. Riêng cái nồi canh thì Trang sẽ bỏ cái phần xương cá vào đó mọi người, nó ngọt nước cá. Đấy, xương nè. Rồi các bạn ơi, cái nước nồi canh mà khi mà nó sôi lên các bạn thấy bọt, các bạn vớt bọt ra nha mọi người. Thì các bạn thấy là vừa chuẩn bị là ở đây chuẩn bị sôi ụt đó mọi người. Khi mình đợi sôi hẳn lên thì chúng ta sẽ bỏ thịt vào nha. Rồi Trang tiếp tục vớt bọt cái phần canh lên nha mọi người. Lúc nấu như vậy nè, bọt dơ lên, ta vớt bọt ra. Sau nãy giờ cũng khá lâu rồi thì Trang đắp cái xương cá ra. Xương cá ra nè, cho bằng đậu cải vào nha mọi người nha. Trang cho phần đậu cải vào, mình nấu trước cái đậu cải, sau đó mình cho cá vào. Đây là cái miếng cá nè, cái phần thịt cá đó phải bột. Mình nấu như vậy nè, mình không cần phải vẽ xương. Đây mình cho phần đầu cá này. Rồi chúng ta nấu chút xíu. Rồi ở đây còn bên đây thì chúng ta thấy là cái nồi thịt đó nó đã sôi rồi, Trang cho trứng vào luôn. Trang có thói quen là cho trứng trước, tại nhiều người là đợi ướp xong hết rồi mới cho trứng vào. Nhưng mà riêng Trang nghĩ là lỡ mà cho trứng sau vậy thì nó sẽ không thấm. Nên Trang lúc nào khi mà thịt sôi rồi Trang cho trứng vào luôn. Cái màu đang từ từ nó ngã vàng từ từ, các bạn thấy nó rất là đẹp. Đó, Trang cho trứng vào nha. Nó sôi đều luôn, nó từ từ nó ngã vàng, lát nó sẽ thấm một cái miếng thịt vàng, nó đều sẽ đẹp hơn. Các bạn cứ để cho nó sôi từ từ, tắt lửa riu còn cho nó sôi. Chúng ta thấy phần canh có bọt không? Có bọt chúng ta không tiếp tục vớt bọt thôi mọi người. Rồi bây giờ thì bắt đầu công đoạn nêm canh nha mọi người. Nãy chị Trang đã cho em vào một miếng muối rồi, để cho muối nêm. Nửa muỗng axi ngon, em thấy em người ít thôi. Rồi tiếp tục thì Trang cho canh cho nó ngon. Nêm thử nha, có ngon không? Rồi bọt miếng bọt dứt rất vừa cho mọi người. Hơi lạ nhẹ, Trang chỉ cho một miếng nước mắm nữa. Rồi sau khi mà Trang nêm xong rồi các bạn thấy là vừa ăn ngon rồi đó, thì Trang sẽ cho cái phần đầu cái lá cải vào. Rồi đây, mình cho hết vào đây. Wow, các bạn nhấn nhẹ nhẹ nó xuống. Cũng như là ta vớt cái đầu cá ra, tại vì đầu cá giờ chín, nếu mà bạn để rụt quá thì nó sẽ bị vớt cái đầu cá ra, để lát mình để cái phần trên cho nó đẹp. Đấy. Rồi. Cái phần mà thịt cá các bạn đừng sợ là nó bị nát, tại vì mình Trang thích là nó hòa quyện vào cái nước canh đó cho nó ngon. Đấy. Rồi xong chút xíu nữa rồi, bây giờ là em cho
phần hành vào. Phần hành nha. Hành. Xong rồi. Bước cuối cùng các bạn cho một chút dưa vào cho nó thơm. Đấy. Đấy. Canh xong rồi mọi người ơi. Còn này đây, còn loại thịt đó thì chúng ta cứ để cho nó phải riu hoài đây nghe mọi người. Nó bắt đầu nó từ cái nước vàng, nó vàng từ từ nó thấm vào miếng thịt. Khi mà thịt đang sôi á, các bạn tiếp tục nêm, chúng ta cho thêm 2 muỗng canh nước mắm ngon. Rồi xong rồi các bạn để lửa riu khoảng 1 tiếng tới 1 tiếng rưỡi, cho chừng nào mà cái màu thịt kho từ một màu vàng mà nó ra màu vàng nâu á, là chúng ta lại xong cái phần thịt kho. Với lại các bạn kho lâu như vậy các bạn sẽ thấy là cái thịt nó mềm, nó ăn nó sẽ ngon. Giống như ở dưới quê Trang á, không có kêu là thịt kho trứng, tại vì kêu là thịt kho rượu không mà nên là nghĩa là mình kho lâu á, nó sẽ cái phần thịt nó mềm đi, nó như là khi mình ăn vào miệng nó tan chảy á, là ta kêu bằng thịt kho rượu. Trang để đây nha. Vậy là Trang đã làm xong 3 món là thịt kho hột vịt, món đậu hũ xào xả ớt, cũng như là món canh nấu và cải nồng nấu với lại cá lóc, những cái món ở miền Tây của Trang ăn dân dã. Trong 3 món này chắc là Trang nghĩ là món thịt kho hột vịt là món mà khó hả? Thường thì những cái người trẻ hoặc là những cái người mà mới tập nấu ăn cũng giống như Trang trước đây đó, thì kho vịt nè là nhiều bạn thắc mắc lắm. Ví dụ như tại vì sao mình đã để lúc mình ướp đó, mình đã để nước màu rồi mà tại sao khi mà mình để được cái nồi nước đó, thì bắt đầu nó trắng ra. Thì mọi người không phải đâu, tại vì khi mà các bạn để nước màu rồi các bạn cứ ướp bình thường, để nước màu bình thường, và khi mà cái nồi nước sôi các bạn bỏ vô thì các bạn thấy nó trắng đó. Các bạn từ từ, thì cái thịt kho vịt này các bạn kho là các bạn phải nhẫn nại, tại vì thường người ta kho người ta để từ 1 tiếng rưỡi, để lửa riu á, để từ 1 tiếng rưỡi tới 2 tiếng hoặc là 3 tiếng luôn, thậm chí có người mà nồi nấu một cái nồi lớn là thậm chí đến 3-4 tiếng luôn. Bởi vì sao? Thịt kho vịt này là phải từ từ màu trắng nó mới ra, từ màu vàng nó mới ra một cái màu vàng nâu, thì lúc đó là nó mới ngon. Cũng giống như là khi mình kho miếng thịt, mình vừa kho khoảng nửa tiếng thì cục thịt vẫn cứng, nhưng mà mình để lâu lúc đầu thịt thường nó mềm vậy mà dẻ đó không, để vô cái là nó rượu lên đó. Tại sao mình dưới quê Trang kêu bằng thịt kho rượu là kho qua cho nó rượu rồi thôi đó, nó mềm như vậy nè thì nó mới ngon, nó mới ra một cái màu vàng nâu gì nè, nó mới ngon đó. Cũng giống như là Trang nói thiệt với bạn luôn là Trang quay cái clip này bắt đầu từ lúc 12 giờ trưa mà bây giờ bắt đầu 3 giờ chiều rồi nè. 3 giờ chiều bắt đầu mới có một cái bữa ăn như thế này, là tại vì đợi cái nồi kho nó phải rượu từ từ ha, nên không có gì vội vàng hết. Rồi bây giờ Trang mới nhiều nữa, Trang sẽ bắt đầu ăn thử những món mình đã nấu. Trang là không biết các bạn sao Trang thích ăn mà kiểu mà chan nước rồi. Trang thích ăn gì nè, Trang vô thấy đây rồi ăn. Trang lót mà thử miếng rau ăn nha mọi người. Ngon lắm. Ăn cục cơm nữa. Để thịt đi. Đây.
để lâu chứ nó là ngon nữa mọi người. Có Cầm đây cải này mọi người thấy không? Mình nấu là mình phải ăn, mình không ăn cái các bạn coi, các bạn nói là muối điều mất thợ thôi, nấu không biết có ăn được không, thì mình phải nấu, mình phải ăn nè. Cái canh này á, nếu mà Trang nấu cải ngọt, đây là cải ngọt, nếu mà Trang nấu cải ngọt á, thì Trang sẽ cho thêm một miếng gừng sắc sợi sợi mọi người bỏ vô thì nó sẽ thơm, nó sẽ ngon hơn. Giống như người ta hay nói là cải nó có tính hàn đó, mình bỏ gừng vô cho nó ấm chứ đó mọi người. Thì ở đây Trang nấu cải nồng nên Trang không có bỏ gừng đâu. Ngon quá. Vừa rồi thì Trang đã chia sẻ cơm gia đình 3 món với tất cả các bạn. Thì hy vọng là các bạn là thích cái clip này sẽ like clip này và subscribe kênh của Trang để Trang có động lực làm nhiều clip nấu ăn hơn. Ở clip sau thì Trang hứa với mọi người Trang cũng sẽ làm thêm một cái clip làm 3 món gia đình, cơm gia đình 3 món để cho các bạn có nhiều cái sự lựa chọn hơn để nấu cơm cho gia đình mình ăn. Và giờ thì Trang xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bây giờ thì Trang ăn cơm thôi. Bye.